không ai về gì hết. Chỉ có ba người trên đạp theo kìa. Xe đạp kia kìa, nó ngược chiều. Nhỏ rồi. Nhỏ đâu rồi? Đạp đó đang đứng ở bên kia đó. Rồi. Ủa cái thằng nhỏ đó rồi ta? Hả? À cô kia hả? Nó vứt xe rồi, xe nó đâu rồi ta? Ôi cái xe nó mắc ở trong kia rồi kìa. Kìa nó nhảy qua kia rồi. Cái xe mắc trên cái xe luôn kìa ghê không? Đi ra đây không hết chút nào, đi ra đây. Trời ơi. Ủa cái thằng nhỏ này thoát chết tài thật đấy.